quay cái lưng coi, quay cái lưng với đuôi để coi. Quay chân cô chim mũi tê, cô chim mũi tê, chim mũi tê. Nó quay cho nó coi, cho nó coi nó có cái đuôi gì, cắt cho nó coi. Đi chơi, bỏ tay đâu mất tiêu nữa rồi, rớt bỏ tay nữa nè. Đi lên. Đó ra rồi, để mình chén lại ra. Ô. Hê hê. Gửi cho thằng cha mày với bà nội mày, bà ngoại, bà cóc mày gì đó coi rồi. Thấy kìa. Ngắm đúng cái đuôi luôn rồi.